Niệm Phật sám Pháp. Hòa Thượng Thích Thiện Tâm. Phẩm thứ 2. Niệm Phật phải vì phát vô thượng Bồ Đề tâm. Điểm thứ 3. Từ bi tâm. Đệ tử chúng con cùng tất cả chúng sanh đều sẵn đủ công đức tướng hảo cùng trí tuệ của Như Lai, do vì mê mờ chân tánh và giấy khởi hoặc nghiệp nên phải bị luân hồi chịu vô biên thống khổ. Nay đã rõ như thế, chúng con cần phải dứt trừ tâm phân biệt yêu ghét mà khởi lòng cảm hối từ bi, để tìm phương tiện độ mình cứu người, để cùng nhau được an vui thoát khổ. Cũng nên nhận rõ rằng từ bi khác với ái kiến. Ái kiến là lòng thương yêu còn chấp luyến trên hình thức, trên tình cảm và tâm phân biệt, cho nên kết quả là bị sợi dây tình ái buộc ràng. Từ bi là lòng thương xót cứu độ mà không phân biệt chấp trước và xa lìa mọi hình tướng.